Như đóa hoa không mặt trời, như trẻ thơ
dòng suối mẹ mẹ là bài hát thần tiên là bóng mát trên cao là mắt sáng trăng sao là anh đua trong đêm khi lạc lối mẹ mẹ là lọn mía ngọt ngào mẹ mẹ là nai chuối buồn cao là tiếng gió đêm thâu là nắng ấm nương dâu là vốn liếng cho cuộc đời. Rồi một chiều nào đó anh về nhìn mẹ yêu nhìn thật lâu rồi nói với mẹ rằng mẹ ơi mẹ có biết hay không biết gì biết là biết là con thương mẹ không đó hoa màu hồng vừa cài lên áo đó anh đó hoa màu hồng vừa cài lên áo đó em thì xin anh hãy cùng tôi rồi nói với mẹ rằng mẹ ơi mẹ có biết hay không biết gì biết là con thương mẹ không
long ya Yan? Cái mâm hải đó một sương hai nắng cho
lòng mẹ bao la như biển Thái Bình dạt dào. Tình mẹ thắm thiết như dòng suối hiền ngọt ngào. Lời mến ai như đồng lúa chiều gì sao. Tiếng ru bên thềm chẳng ta sỏi bông mẹ. Lòng mẹ thương con như vầng trăng tròn mùa thu. Tình mẹ yêu mến như làn sóng đua mặt hồ. Lời ru mát mát em như sao diều giật giờ. Nắng mưa sớm chiều vui cùng tiếng hát trẻ thơ. Thank you.
gian đến thăm hỏi cúng điếu tiễn đưa mẹ bà cố chúng tôi về nơi an nghỉ cuối cùng. Thay mặt gia đình tăng tổ xin thành thật cảm ơn. Trong lúc tăng gia đối với có những điều sơ suất, kính mong các phương vị hãy lượng tình thứ lỗi cho. Và sau khi được hoàn tất phần mộ trên nghĩa trang, thay mặt gia đình tăng tổ kính mời các quý vị về lại gia đình uống ly nước trà đạm bạc chia buồn cùng gia đình. Một lần nữa xin thành thật cảm ơn.